Cho vay bằng giao dịch miệng, đòi tiền bằng cách nào? Kính thưa quý vị, do tin tưởng nhau nên việc vay và đưa tiền chỉ nói bằng miệng, không tính lãi suất và không lập giấy tờ. Tôi đòi tiền, bạn đưa ra rất là nhiều lý do trì hoãn. Khi tôi không đồng ý, người này trở mặt nói: vay hồi nào? Bằng chứng đâu mà bắt trả nợ? Tôi phải làm sao để đòi lại khoản nợ này đây? Kính thưa quý vị, luật quy định, điều 436 Bộ luật dân sự năm 2015 quy định, hợp đồng vay tài sản là sự thỏa thuận giữa các bên. Theo đó, bên cho vay giao tài sản cho bên vay. Khi đến hạn trả, bên vay phải hoàn trả cho bên cho vay tài sản cùng loại theo đúng số lượng, chất lượng và chỉ phải trả lãi nếu có thỏa thuận hoặc pháp luật có quy định. Khoản 1 điều 119 quy định giao dịch dân sự được thể hiện bằng lời nói, bằng văn bản hoặc bằng hành vi cụ thể. Căn cứ các quy định nêu trên và pháp luật hiện hành, giao dịch vay không bắt buộc hợp đồng vay tài sản phải lập thành văn bản. Do đó, việc cho vay tiền chỉ bằng lời nói vẫn có giá trị pháp lý. Hai bên phải thực hiện quyền nghĩa vụ của mình theo thỏa thuận và quy định của pháp luật. Trong trường hợp này, nếu người vay không trả tiền, bạn có thể khởi kiện ra tòa án nhân dân cấp huyện nơi người vay cư trú, làm việc để họ đòi lại số tiền đã cho vay. Bạn phải chứng minh với tòa là có việc cho vay xảy ra. Trường hợp này, bạn có thể ghi âm lại lời nói mà bên vay đã xác nhận mình đã vay, tin nhắn lúc bên vay nhắn tin để vay tiền, những tin nhắn và lời nói hứa hẹn thời gian trả tiền vay. 3. Tư duy đòi nợ thông thái. 1. Khai tâm trí người vay mượn. Bạn phải thường xuyên liên lạc, nhắn nhủ, nhắc nhở và nhắc nhớ món nợ mà người vay mượn cố tình đưa vào dĩ vãng quên lãng. Bởi vì bản năng của con người là luôn ích kỷ, chỉ nhìn cái trước mắt, nghĩ lợi cho bản thân trước tiên, nên khi có điều kiện sẽ tiêu dùng hưởng thụ để cố quên nỗi đau mắc nợ. Chính vì vậy, ta phải khai tâm trí người vay mượn để họ nhớ. Đó cũng là tuyệt chiêu cực kỳ hữu dụng của những công ty chuyên cho vay tài chính. Họ có một đội ngũ chăm chỉ, cần mẫn và chai lì, gọi điện thoại liên tục cho bạn hoặc người thân của bạn để nhắc nợ nếu như bạn có vay của họ mà chưa hoàn trả đầy đủ. Bạn nên yêu cầu người vay mượn nếu không đủ khả năng trả một lần thì có thêm lựa chọn trả góp hàng tháng, cho dù là vay 3 năm hoặc là 5 năm. Làm vậy để họ có thói quen trả tiền và luôn nhớ là họ còn mắc nợ. Nếu không làm vậy, bạn đưa họ một cục 10 cây vàng rồi hẹn 1-2 năm trả cũng được. Tới lúc có dư 2-3 cây, họ đâu có nghĩ là còn thiếu mình 10 cây, đúng không nào? 2. Khai tâm trí bản thân. Như vị sát Việt đã từng chia sẻ, khi mình đã đưa tiền cho ai rồi, đã giúp ai rồi thì coi như là đi không trở về nữa. Bởi vì nếu mình nợ người ta, nhất định mình sẽ phải trả. Còn nếu người ta nợ mình thì chắc chắn là người ta sẽ trả mình nay mai. Nay mai mà không trả được thì kiếp sau người ta sẽ trả. Kiếp sau người ta không trả thì nhiều kiếp sau nữa người ta sẽ trả. Việc đấy mình tin tưởng chắc chắn là như vậy thì không bao giờ có chuyện suy xuyển. Nhưng suy nghĩ, tính toán hợp lý là việc mình phải tính. Vì mình từ bi đi với trí tuệ. Có trí tuệ thì mình mới bảo vệ được những thứ không phải chỉ của riêng mình mà của nhiều người nữa. 3. Học cách buông bỏ bớt những điều không cần thiết. Như vị giáo sư Eddie đã nói, có một dấu hiệu của hội chứng sợ bỏ lỡ, FOMO. Chứng lo âu xã hội xuất phát từ niềm tin những người khác có thể đang vui vẻ trong khi mình không có mặt. Tôi từng đọc được ở đâu đó rằng con người sinh ra mang trên lưng một cái bao tải trống. Vì vậy lúc đầu là đi rất nhanh, nhưng trên đường đi con người lại liên tục nhặt sỏi cho vào chiếc bao tải ở trên lưng của mình.
bước chân vì thế càng ngày càng nặng. Vì sao ta lại cứ nhặt thêm sỏi vào cuộc đời của mình? Chúng ta phải học cách buông bỏ bớt những điều không cần thiết, thì bước chân mới có thể thảnh thơi nhẹ nhàng. Chiếc bao tải càng rỗng, bạn mới có thêm cơ hội nhặt thêm nhiều điều tốt đẹp ở trên hành trình đi tìm hạnh phúc của mình. Người khôn ngoan là người biết cách buông bỏ những cái điều không cần thiết bạn nhé. Vì vậy, nếu bạn không đòi lại được món nợ của mình, thì hãy cứ gác nó qua một bên, để tâm thái được thoải mái, tư duy rộng mở, tìm kiếm cơ hội tài chính kinh khủng khiếp cho mình, thay vì cứ phải khư khư ôm chặt cái nỗi đau ấy, gặm nhấm cái tinh thần và sức khỏe của bản thân. Phần chia sẻ của tôi đến đây là hết. Nếu quý vị thấy hay, hãy like và chia sẻ gieo hạt cho nhiều người được biết. Quan trọng, nhớ đăng ký kênh và bấm chuông thông báo để nhận thêm những kiến thức giá trị tiếp theo. Và hãy cho tôi biết bí quyết của bạn trong việc đòi nợ đó là gì. Chân thành cảm ơn quý vị.